Ok, chào các bạn nhé. Ở học trước là mình đã hướng dẫn các bạn là tạo ra các cái thư viện, là tạo ra một cái khung bản vẽ chuẩn rồi. Và học này là mình đi vào là các cái lệnh tạo hình chiếu ha. Thì ok, bạn tạo new cho mình. Rồi, bạn vào môi trường là drawing nhá. Ok, ở đây bạn chọn cho mình những cái khối là standard này, khối A3 ha. Thì ở đây ở học trước mình đã hướng dẫn có hai kiểu, đó chính là kiểu standard và kiểu reference rồi. Kiểu reference này thì bạn phải tạo chi tiết trước ha. Thì ở đây là hôm trước là mình tạo có một kiểu, đó chính là kiểu tạo thêm một kiểu standard, đó chính là khổ A3 thôi. Vào trong môi trường rồi mới add chi tiết ha. Ok, rồi đây chính là cái khung hôm bữa mình đã hướng dẫn các bạn ha. Thì hôm bữa mình đã hướng dẫn các bạn tại sao là tạo cái define type block này ha. Thì đây chính là cái công dụng của nó. Bây giờ bạn chỉ nhập thôi, chỉ cần nhập thôi ha. Nếu cái ô nào bạn không nhập thì bạn nhấn enter bỏ qua này, đấy, bỏ qua. Kiểm tra ví dụ như là thiết kế, ví dụ người thiết kế thì bạn nó đây ha, thì bạn chỉ việc nhập thôi. Ví dụ người thiết kế này, à, người thiết kế này, đấy, ở đây mình chưa bật cây ha. Ok, cây lên này, đấy. Đó là cái tính năng rất là hay ha. Thì học trước là mình đã hướng dẫn các bạn rồi vì sao cần phải là tạo cái define type block này ha. Cái này rất là hay ha. Ok, người thiết kế này, bây giờ bạn chỉ việc nhập thôi. Ok, rồi chữ ký này, h chẳng hạn. Ok, ngày ví dụ như ngày hôm nay là ngày 25 tháng 7 này, 25 tháng 7 này 2021 chẳng hạn. Đây, ok, những cái ô nào bạn không muốn thì bạn bỏ qua ha, bỏ qua. Đấy, hoặc là bạn nhấn close này để kết thúc này. Vậy là mình đã vào môi trường bản vẽ ha, xuất bản vẽ. Đấy, đây là cái bản vẽ chuẩn của mình. Đấy, hôm trước là mình đã hướng dẫn các bạn rồi. Đây, cái chỗ này là hình này mình xóa mất rồi này. Ok, thì bây giờ bạn sẽ đưa chi tiết vào bằng cách nào? Thì đầu tiên bạn vào mục có cái thanh công cụ bên này này, thanh công cụ Path Navigation ha. Thì bạn chọn cho mình cái thanh đó chính là thanh Assembly Navigation ha. Rồi ok, sau đó bạn chọn mục là menu này, rồi xuống chọn là Assembly này, chọn là Component này, chọn Add Component nhá, làm lại này, chọn đến mục là Assembly Navigation này. Rồi ok, sau đó bạn chọn mục menu, rồi xuống này, cái chuột trái chọn là Assembly này, sau đó chọn là số ngang qua ha, chọn là Component này, sau đó bạn chọn là Add Component ha. Bây giờ bạn sẽ add chi tiết vào. Rồi ok, có mục là Open này này, bạn sẽ mở chi tiết lên. Ok, tìm đến cái đường dẫn chi tiết của các bạn ha. Thì ở đây là vì mình mới cài Win lại nên là các bài tập khá là ít ha, thì mình mới cài Win lại nên nó mất hết rồi. Ok, bạn vào ở đây mình mới vẽ có hai hình cơ bản thôi. Ok, ví dụ như hình này chẳng hạn. Rồi sau đó bạn ok này, chi tiết này ha, nó sáng này là được này, một chi tiết bạc này. Ở đây thì bạn có thể add thêm nhiều chi tiết được nhé. Ok, rồi sau đó nhấn ok này. Đấy, thì nó chưa có gì đúng không, thì bạn chuyển qua mục nó chính là mục Path Navigation này. Ok chưa? Rồi sau đó trên thẻ home này bạn để ý cho mình có những cái thanh công cụ này, đây là tạo ra cái bản vẽ new sheet ha, hoặc là edit sheet này, đó là mình không nói nữa. Rồi hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn các lệnh trong phần view này ha, các hướng nhìn. Rồi, ok, đầu tiên bạn chọn cho mình đó chính là view sentence wizard này ha. Ok, thì trong cái mục này thì chú ý cho mình những cái thông số này. Thì ở đây đó chính là có hai kiểu để mà bạn vào tạo ra cái hình chiếu, đó chính là tự động, và bạn sẽ tự động và tự động, và bạn tự tạo ra ha. Đây, hoặc là bạn sẽ tạo từ một hình chiếu bạn tạo ra này, hoặc là nó sẽ tự động cũng từ một hình nhưng mà nó tự động nhảy ra cho bạn. Rồi ok, bạn chọn vào view, đầu tiên là bạn vào view vào view wizard này cho mình nhá. Ok, mục Path đấy chính là cái sản phẩm của mình này, tên sản phẩm này, drawing này là cái đó, là cái tên mình đang vào này, drawing 1 này. Đấy, ok chưa? Cái thanh này bạn bỏ qua ha, hoặc bạn tích vào đây, hoặc là bạn nhấn next cũng được này, hai cái đều được ha. Ok, next này. Một option thì chú ý cho mình, trong view binary thì có hai kiểu, đó chính là automatic. Thì ở đây nó sẽ khóa cái tính năng đó chính là tỷ lệ scale một lại cho bạn. Còn bạn muốn thay đổi kiểu scale thì bạn chọn là manual ha. Rồi bạn chọn là manual, bạn tắt cái tính năng auto scale to fit này đi, thì bạn số xuống bạn có thể là thay đổi cái tỷ lệ scale bạn vẽ cho bạn. Đấy, ví dụ như bạn thay đổi ha, tỷ lệ thì bạn thay đổi cho nó, ví dụ như ở đây mình để tỷ lệ 11 chẳng hạn. Rồi còn thay đổi màu này, thay đổi đường nét này. Đấy, thấy không? Rồi có các kiểu này, show centerline đó với show đường tâm ha. Show này đó chính là show cái đường phân cách này, còn cái show view label này đó chính là show hướng nhìn thôi. Ok, setting thì bạn có thể cài đặt ha. Rồi các cái thông số.
ha. Thì ở đây bạn tạm thời bạn để mặc định cho mình. Ở video đầu tiên mình cũng có nói cái phần đó chính là những thiết lập cơ bản trong phần xuất bản vẽ rồi. Rồi bạn nhấn ok cho mình thì bạn có thể xem lại ha. Đây là preview size này, đó chính là các hướng nhìn này. Ví dụ như bạn muốn để cho nó hướng nhìn là white name hoặc là sharp là kiểu hướng nhìn 3D ha. Borrow này rồi white name hay đấy, các hướng nhìn ha. Ok rồi, ví dụ như bạn để hướng nhìn này ha, bạn nhấn next cho mình. Rồi thì ở đây ở mục này thì ở đây thì bạn nó tự động là bạn chọn mặt nhé. Đầu tiên thì luôn luôn là từ một cái nhánh đầu tiên thì bạn sẽ chia nó cái nhỏ nhỏ. Thì đầu tiên bạn sẽ chọn cho nó một cái hướng nhìn hợp lý nhất. Ví dụ như bây giờ mình chọn là mặt phăn và lên chẳng hạn, là cái mặt làm chuẩn để tạo ra cái mặt khác phăn và lên ha. Ok, sau đó bạn nhấn next này thì tùy chọn các bạn nhé. Thì đây thì nó cho bạn chọn có một cái thôi. Rồi ở mục layout thì nó sẽ tự động là bố trí vị trí cho bạn. Đấy, thì ở đây bạn sẽ chọn một cái mặt nào mà bạn thấy hợp lý nhất này, chọn một cái mặt hợp lý nhất nhé. Một cái mặt hợp lý nhất thì ở đây mình thấy là cái mặt phăn này là hợp lý nhất, rồi sau đó next cho mình này. Đấy thì bạn chuyển qua mục layout đúng không? Trong mục layout này có các kiểu như là automatic là tự động này, tự động là phân bố kích thước cho bạn. Còn cái tính năng đó chính là manual là bạn có thể tự di rời khoảng cách ha, căn chỉnh nha. Ok, ví dụ như bạn chọn là automatic thì trong đây ví dụ như bạn muốn xuất hiện hình nào thì bạn tích vào cho nó hình nào sáng lên ha. Đấy thì theo tiêu chuẩn Việt Nam thì thường là lấy có 3 mặt, đó chính là front, top và right thôi, 3 mặt chính. Ngoài ra có hướng nhìn này, bạn có thể lấy thêm đấy ha. Bạn chọn vào hướng nhìn nào thì bật bọt sáng lên đấy, thấy không? Đấy, ví dụ mà bật cả lên thì nó tự động là bố trí và phân bổ cho bạn, thấy không? Đó chính là tính năng automatic ha. Còn tính năng manual thì bạn sẽ tự động thay đổi. Đấy, theo. Đó, thì ở đây bạn ví dụ như bạn chọn là automatic chẳng hạn, thì đây bạn chọn cho mình 3 mặt chính thôi. Đấy, 3 mặt chính thôi, 3 hướng chính thôi ha. Đấy, đó chính là tính năng automatic, và trong cái phần là view center wizard này ha, thì nó tự động là phân bố vị trí cho bạn. Đấy, theo. Ok, phân bố vị trí ha. Đó chính là cái tính năng trong phần là view center wizard, sau đó bạn nhấn finish này. Đó, thì nó tự động tính toán cho bạn. Đây, theo. Thì nó tự động phân bố ha. Thì trong trường hợp này đó là tính năng tự động. Rồi bạn Ctrl Z cho mình, bạn xóa hết cho mình. Rồi đó là một trong hai cách để mà bạn đưa hình chiếu vào. Còn cách thứ hai đó chính là bạn vào Base View này. Đấy, thì tính năng này nó cũng từ một hình chiếu nhưng mà bạn sẽ là tự tay bạn tạo ra ha. Đây ví dụ như chọn một cái hình chiếu đầu tiên thì trong này có cái hình chiếu ví dụ như hình top này, phân này, right chi ha. Thì ở đây là model view to say, đây chính là cái mặt đầu tiên. Thì ví dụ như bạn chọn cho mình là mặt phân giống hồi nãy chẳng hạn. Đấy, ok, bạn chọn vào ha. Bạn chọn vào màn hình, bạn kích vào màn hình này, rồi đó bạn rê chuột theo hướng của bạn ha. Đấy, theo thì nó cũng tạo ra ha. Thì tính năng này tính năng này thì nó bắt buộc là bạn phải tự động căn chỉnh, thấy không? Ok, còn cái mục 2 component này thì trong trường hợp này là có nhiều chi tiết và các cái section view ha. Thì trong trường hợp này nâng cao hơn thì những bài tập cụ thể mình sẽ nói. Ok, còn cái mục là rồi các cái thông số như vậy thôi. Còn cái mục show alignment này đó chính là bật tắt cái tính năng có cái mũi tên màu vàng này, thấy không? Đấy, thì nó tự động cho bạn. Còn cái mục là đây có cái kiểu này ở show này ha, thì cái kiểu này đó là tắt mở cái hình chiếu thôi. Ở đây các tùy chọn này bạn không cần ha, bạn để mặc định. Đấy, đó chính là cái hướng chiếu. Ví dụ như bây giờ bạn muốn lấy hướng chiếu thứ ba đúng không, mà trong cái hình này hướng chiếu này nó đang bị ngược đúng không, thì bây giờ bạn nhấn phím escape cho mình. Ở đây bạn sẽ tắt cái này đi, xóa cái này cho mình, xóa hình chiếu này. Đấy, rồi bạn vào Base View lại, nhá. Bạn số đến cái mục đó chính là Origin này, Origin View Tool này, bạn tích vào cho mình. Đấy, rồi sau đó bạn xoay vào cái hướng nhìn hợp lý cho mình, xoay vào cái hướng nhìn hợp lý nha. Rồi xoay về hướng nhìn hợp lý cho bộ nhất, rồi sau đó bạn nhấn ok. Rồi thì bây giờ bạn kéo ra. Đấy, theo khá là đơn giản ha. Đấy thì tùy các bạn căn chỉnh cho nó hợp lý, rồi sau đó bạn đưa ra. Đấy, nếu mà bạn lấy 3 hình chiếu ra rồi thì bạn chọn là Base View này, rồi bạn chọn vào mục là Origin Tool này. Ở đây bạn căn chỉnh cho nó hợp lý này, căn chỉnh hợp lý nhá. Sau đó bạn nhấn ok này. Đấy thì bạn kéo ra. Đấy, đơn giản không ạ? Đây, đó chính là cái tính năng Base View ha. Đây mình làm lại cho bạn xem này. Đây, ví dụ như mình xóa thì bạn chọn một cái khung rồi bạn xóa thôi. Đấy, bạn chọn rà vào cái khung nhá, rà vào cái khung delete. Đấy, rồi bạn chọn Base View này. Đấy, rồi đầu tiên là bạn chọn cho mình đến cái mục inference này, đó chính là tự động nhá.
tự động cho nhanh ha. Tracing này cũng thế. Ok. Rồi ở mục tracing này đó chính là nó bắt tọa độ thôi, ở đây không cần bắt tọa độ nhé, bạn có thể nhập tọa độ nhưng mà không, ở đây là tùy chỉnh cho nó nhanh. Rồi trong đây là đầu tiên là bạn sẽ tạo cho nó một cái mặt màu mà bạn thấy hợp lý nhất. Đấy, ví dụ như cái nào hợp lý nhất thì bạn chọn vào màn hình, rồi sau đó bạn rê chuột nhé, rê chuột theo cái hướng vuông góc hoặc là hướng xiên xéo gì tùy các bạn. Đấy, bạn căn chỉnh sao cho nó hợp lý và nó chuẩn nhất. Đấy, đó chính lấy sau khi lấy bài hình chiếu rồi đúng không, rồi bạn chọn lại bay view lại, bạn nhấn phím escape, bạn vào bay view lại, bạn chọn là origin view tool này, rồi bạn đưa về cái hướng nhìn cái này, cái hướng nhìn 3D của bạn này hợp lý nhất này, rồi sau bạn nhấn ok này, rồi sau bạn kéo ra ngoài. Đây, đơn giản không ạ, rất là đơn giản đúng không ạ. Đấy, hoặc là bạn không thích thì bạn có thể xóa, bạn chọn lại. Đấy, đó chính là cái tính năng trong phần là bay view ha. Thì bạn nói là cái này là tự động, còn cái này là từ một hình chiếu thì bạn rà chuột cho nó căn chỉnh cho nó hợp lý. Ok chưa? Rồi, ví dụ như ở đây bạn có thể xóa cho mình một bớt hình chiếu để cho nó rộng cái chỗ này ra. Rồi, trong cái tính năng này này, bạn có thể vào mục đó chính là tiếp tục, đó là hai cái phần ha. Trong mục view, rồi bạn vào mục là project view này, thì nó cũng tương tự thôi. Ở đây thì section view là ví dụ như bạn chọn một hình chiếu này, ví dụ bạn chọn hình chiếu này thì đây là nó có thể xoay tự động ha. Bạn muốn bắt cái hình chiếu nào thì bạn cứ chọn vào section view này, tích vào, bạn nhấn escape này, bạn vào lại cho mình này, vào project view này, bạn chọn vào cái view của bạn nhé, view của bạn muốn xoay này. Đấy, ví dụ như view này. Rồi ở đây trong này có kiểu này inference này, đó chính là xoay tự động ha. Còn là horizontal này theo phương ngang này, vertical này theo phương dọc này. Đấy, theo tương tự ha. Rồi ngoài ra có cái kiểu như vậy thì ở đây thường thì chọn là inference này. Rồi cái đây là cái cúp tầm tọa độ này, bạn tắt đi, không cần ha. Cái này nó hiển thị tọa độ thôi. Đấy, theo thì bạn đặt tọa độ hoặc là bạn nhập cho nó thôi. Đây không cần những cái tracing, nó không cần ha. Move view thì bạn có thể là chọn là move di chuyển thôi, không cần ha. Alignment này cũng thế. Rồi tương tự bạn có thể vào setting để thay đổi này, phông này, căn chỉnh này, góc này. Đấy, theo thì cái này trong phần là bài học đầu tiên là mình có nói rồi, ở đây không nói lại nữa nhé. Rồi bạn nào mà chưa hiểu thì có thể xem lại. Đấy, ok chưa? Rồi đó chính là tính năng default này, đó chính là mặc định nha. Có hai tính năng đó chính inference, đó chính là bạn xoay chuyển tùy thích này, còn default đó chính là bạn phải là chọn vector, có hai phương chính là phương x và phương y. Đấy thì bạn chọn phương này, đấy thì nó sẽ tự động căn chỉnh cho bạn. Đấy, nó đưa cái hướng nhìn view cho bạn. Thấy không? Thì nó cũng giống trong phần là hai cái phần này thôi, trong phần bay view này không. Đấy, đó là cái tính năng, ba tính năng ha, tính năng project view ha. Rồi ok, mình đi vào tính năng tiếp theo, đó chính là cái tính năng detail view ha. Detail view đó chính là cái tích shot cho bạn thôi. Tích shot ví dụ những cái hình nào mà khó nhìn nhất thì bạn có thể chọn. Thì trong này có kiểu như là đường tròn này, rectangle này từ 2 điểm này, rectangle từ 1 điểm tâm này. Đấy, thì đầu tiên bạn chọn cho mình là kiểu circulation theo đường tròn đi. Thì bạn chọn một đường tròn này, bạn muốn tích shot này. Đấy, rồi bạn kéo cho nó to ra ha. Đấy, thì đây, đó chính là cái hình tích shot detail. Tỷ lệ scale đây, bạn có thể ý đến tỷ lệ scale chứ này. Đấy, thường thì tỷ lệ là 21 ha. Nếu mà 11 thì nó bằng luôn rồi, cần gì nữa mình phải làm, đúng không? Còn đây là cái kiểu thôi, cái kiểu trích shot này. Đấy, ví dụ như bạn nâng thì rồi nâng bạn apply cho mình cloud này. Đấy, đó chính là cái phần là bây giờ bạn delete đi cho mình nhá, cho nó có chỗ. Đây, delete đi. Rồi bạn chọn lại cho mình này, chọn là detail view này, thì bạn chọn cho mình là kiểu rectangle nhưng mà đúng không, nhưng bạn kéo xuống đây cho mình, kéo xuống cái phần này, có mục là none đúng không, none đó chính là cái tích shot mà bạn muốn thể hiện đấy. Ok, ví dụ như đây bạn chọn là none thì nó không thể hiện ở đây ha, nó không thể hiện cái hình tích shot, cái khoảng cách mà bạn tích shot. Đấy, đó chính là cái phần none. Rồi ok, đây bạn chọn, đây bạn chọn lại cho mình này. Đấy, đó chính là tính năng none ha. Ngoài ra còn các tính năng này, đây cái hình tích shot thôi, ví dụ như bạn chọn là label đi chẳng hạn. Đấy, rồi bạn chọn lại này. Đấy, thì này là nó xuất hiện cái label cho bạn, thấy không? Label đấy chính là đi theo B, thì thường thì chọn theo kiểu label này nhá, thì người ta mới hiểu được. Nếu mà none thì biết cái nào là đi theo A, đi theo B đâu mà viết được, đúng không? Rồi ví dụ như bạn chọn là đây, label on boundary chẳng hạn, thấy bên này chẳng hạn. Rồi
Đấy, đi theo C đúng không? Thì cái này thì hai cái này nó cũng tựa nhau. Ok chưa? Đấy, đó là thường thì các bạn chọn cho mình đó chính là kiểu label hoặc là label on boundary ha. Ok, chú ý cho mình chỗ này nhá. Rồi tỷ lệ scale này, ví dụ như bạn muốn chọn cái view nào thì bạn chọn ha. Đấy, rồi bạn chọn là scale tỷ lệ này. Đây, mình làm lại này, delete này, mình làm cái chuẩn thôi nha, cái chuẩn mà người ta hay dùng nhất nhé. Đấy, delete đi cho mình, cho nó cái chỗ cho dễ làm. Chọn ra vào cái vùng sáng này, kích phải chọn delete này. Rồi bạn chọn lại là bạn chọn lại cho mình đó chính là detail view này. Ok, cái detail view này dùng rất là nhiều nhá, chú ý. Rồi bạn chọn cho mình cái section view này, chọn cái view mà bạn muốn trích xuất này. Rồi sau đó bạn chọn là tỷ lệ này. Đấy, rồi sau đó bạn chọn xuống cho mình đó chính là cái kiểu là label này ha. Ok, label ha, cái kiểu này rất là dùng này, rất hay dùng này. Rồi bạn chọn cho mình đến cái mục là kiểu này, ví dụ như bây giờ mình muốn kiểu rectangle nhá. Rồi ok, rồi chọn pole 2 điểm này, cái này là pole 2 điểm nhá. Rồi section view mình đã chọn này, tỷ lệ này. Rồi bây giờ bạn sẽ pole cho nó 2 điểm này, là kiểu label ha. Rồi ok, bạn pole cho nó 2 điểm này. Đấy, ok chưa? Bạn kéo ra ngoài này. Đấy, đó là chỉ là cái C này ha, thì nó đi theo C. Đấy, cái này là rất hay dùng nhá. Ok chưa? Rất là đơn giản ha. Rồi nhấn close, vậy là xong thôi. Cơ bản thì bạn cứ chọn vào này, chọn đầu tiên là chọn view nhìn trước này, view này, rồi chọn là tỷ lệ này, chọn kiểu label hoặc là label on boundary nhá. Thì mình hay dùng hai kiểu đó, thì bạn chú ý circulation này, phóng này. Đấy, xuất ra ha. Đấy, cơ bản như vậy thôi. Đấy, chúc các bạn khó, chẳng có gì khó cả, các bạn cứ rà vào và đưa ra ngoài thôi. Đấy, thì khi mà mình xuất ra bản vẽ thì muốn người ta gia công được, còn ví dụ như là nhận bản vẽ từ khách hàng á, mình nhìn hình chiếu rất là khó, nhiều hình rất là rối, thì người ta phải nhờ đến cái trợ giúp đó chính là detail view ha. Đó chính là tính năng detail view. Ngoài ra còn bây giờ mình đi vào section line và section view ha. Thì section line này đó chính là mình dựa trên cái đường line mình vẽ trong sketch á, thì cái này mình sẽ nói sau. Rồi bây giờ mình nói trước cái phần đó chính là section view trước ha. Section view ok, thì ở đây có hai kiểu đó chính là dynamic và section left existing. Thì section left existing là dựa trên cái đường mà bạn đã vẽ sketch, dựa trên cái section line này này, thấy không? Thì ở đây bạn chọn cho mình là nếu mà bạn dựa vào section view thì bạn phải chọn là dynamic ha, đó chính là kiểu tự động. Còn nếu mà bạn chọn là section existing này thì bạn phải chọn là bạn phải vẽ đường line trước, bạn dựa vào cái này để vẽ đường line ha. Thì ở đây bạn chọn cho mình là kiểu dynamic này, thì trong này có kiểu là simple này, nửa này, revolve là dựa trên cái đường, một đường vào một vòng cung này, pole and pole là từ 2 điểm này. Đấy, thì ở đây bạn chọn cho mình kiểu đầu tiên chẳng hạn, rồi bạn pole cho mình 1 điểm. Ví dụ như bạn muốn căn chỉnh cái chỗ nào bạn muốn cắt, ví dụ như cắt ngay tại cái đường tròn này. Rồi bây giờ bạn sẽ chọn hướng cho nó, thì trong này nó cũng tương tự thôi. Ví dụ như hướng này, inference là xoay bất kỳ này, rồi horizontal là theo phương ngang này. Đấy, rồi vertical theo phương dọc này. Rồi tương tự ha, theo từ một điểm kéo ra, thì ở đây bạn chọn cho mình là inference chẳng hạn. Ở đây ví dụ như bạn kéo theo phương ngang này. Đấy, thì là hình cắt từ hướng nhìn từ D sang, thấy không? Và ví dụ như bạn muốn đổi chiều thì bạn đổi chiều lại ngược lại thôi. Đấy, cơ bản là như vậy. Ví dụ như bạn bây giờ bạn cắt tiếp này, bạn chọn là section view này, bây giờ bạn muốn cắt một nửa này chẳng hạn. Đấy, cắt đây, và hướng nhìn là hướng nhìn từ theo vertical đi. Đấy, vertical ha. Rồi bây giờ bạn muốn đổi chiều thì đây. Đấy, bạn muốn đổi chiều ha, chiều này. Đấy, đổi chiều hướng nhìn của nó thì bạn chọn vào ha. Đấy, cơ bản như vậy thôi. Đấy, bạn cứ chọn vào này, rồi chọn chiều cắt này. Ở đây thì có 3 kiểu bạn có thể chọn này, một nửa. Revolve này thường thì dùng hai kiểu trên này nhé, chọn kiểu này. Đấy, thì nó cũng giống như trong phần trong số lịch hoặc nó có 4 kiểu, đó chính là từ một điểm này, từ một nửa một vòng tròn, thì nó cũng tựa nhau. Bạn chỉ cần học một phần mềm thì mấy phần mềm khác nó cũng tựa nhau nó khác cái tên hoặc là nhưng mà cái phần về cơ bản cấu tạo thì nó vẫn giống nhau nhé. Đấy, ok. Rồi ví dụ như bạn chọn một cái nào đấy đi, bạn muốn cắt cái nửa này chẳng hạn, rồi bạn cắt theo phương dọc chẳng hạn. Đây, bạn đẩy ngang ngoài đây. Đấy, theo đó là hướng nhìn từ E sang, cơ bản như vậy thôi. Đấy, đơn giản ha. Đây là giúp người ta nhìn rõ được này. Đấy, nhìn rõ được cái lỗ này là lỗ hole này, lỗ hole bậc này. Đấy, lỗ bậc ha. Đấy, theo
giúp người mà thiết kế người ta có thể dễ dàng hơn trong việc thiết kế. Ok chưa? Đây, bạn có thể căn chỉnh ha. Đấy. Rồi ok. Tiếp tục, ví dụ như là bây giờ mình muốn là đó là chính cái kiểu là section view ha. Bây giờ bạn muốn chọn là kiểu là đây, cái này tạm thời xóa đi cho mình nha, cho nó có chỗ cho bạn dễ nhìn. Ok. Rồi, bây giờ bạn muốn chọn theo kiểu là section view nhưng mà theo kiểu là theo kiểu section editing này ha, thì bạn đầu tiên bạn phải vẽ cho nó cái sketch, thì bạn vẽ sketch thì bạn vào cái mục là section line này này. Ok, bây giờ nó hỏi bạn đó chỉ có hai kiểu thì start alone và direct này ha, thì cái kiểu dưới này là rất hiếm khi gặp ha, thì mình sử dụng là start alone này, bạn chọn cái view bạn muốn cắt này. Đấy, ví dụ như cái view này. Rồi bây giờ nó hiển thị sang cái môi trường sketch ha, ra cái vùng này, vùng làm việc của nó này. Bây giờ bạn sẽ thiết lập cho nó cái vùng cắt, thì ở đây bạn chọn là profile, bạn thiết lập cái đường biên dẫn, hoặc là bạn chọn vào mục home này, bạn vẽ ha, vẽ line này đấy. Ở đây bạn sẽ vẽ theo cái hướng cắt của bạn. Đấy, rồi sau đó bạn ràng buộc nha, ràng buộc. Đấy, ví dụ như vậy, ví dụ như mình muốn cắt như vậy đi. Đây. Đấy, ví dụ như vậy. Rồi bây giờ bạn sẽ ràng buộc cho nó. Đây, cái điểm này nó trùng với điểm tâm. Đấy, ok chưa? Bạn nhớ ràng buộc cho nó đầy đủ nhá. Rồi căn chỉnh cho nó hợp lý này. Đấy. Nó cũng tương tự giống như dòng sketch của bạn thôi. Đấy. Ok, ví dụ như vậy đi ha. Rồi, bạn căn chỉnh rồi bạn ghi kích thước này đấy. Rectangle này đã ghi kích thước các thứ này. Bạn có thể là xóa này, quick cam này, quick trim, cái extend này đấy. Extend nối dài các thứ ha. Sau khi bạn vẽ sketch xong bạn finish cho mình. Đấy, thì nó cho bạn một cái hướng nhìn ha. Hướng nhìn ok. Bạn có thể là đổi chiều này. Đấy, đổi chiều hoặc là xoay chiều này đấy, tùy ha. Rồi sau đó bạn nhấn ok. Vậy là nó đã tạo cho bạn một cái là section line ha. Đó giống như kiểu là cái sketch. Nói cho vuông, nó chính là cái sketch luôn. Đấy, thì bạn sketch để mà tạo ra cái hướng nhìn. Rồi ok, sau khi bạn tạo sketch xong thì bạn vào mục này, section view. Ok, section view xong thì bạn chọn đến mục là số xuống, chọn là section existing này, rồi bạn chọn vào cái đường section line bạn đã tạo, rồi sau đó bạn chọn là inference này, bạn kéo ra ngoài này. Đấy, đơn giản như vậy thôi, được không? Đấy, đó chính là cái tính năng là section line ha. Section line đó chính là tạo ra cái đường biên, cái đường biên dạng mà bạn muốn hướng nhìn, bạn muốn nhìn. Sau đó bạn chọn là vào cái section view, bạn chọn là section view, bạn chọn là select editing ha. Đấy, đơn giản như vậy thôi. Đó chính là mình đã hướng dẫn xong các bạn là 4 phần này ha. Còn hai phần dưới này đó chính là phần break out selection view này. Thì đây đó chính là ví dụ như chỗ này. Đây mình xóa cái này đi nha, xóa đi cho nó gọn. Ok, ví dụ như chỗ này bây giờ là bạn ví dụ như chỗ này là bây giờ nó có cái lỗ bậc lỗ bậc đi, mà bây giờ mình không nhìn thấy được. Bây giờ mình muốn cắt ra cho người ta dễ nhìn đó, thì bạn chọn là đây, đó chính là break out section view ha. Bạn chọn vào thì trong này có cái mục này, grid là tạo mới, edit là chỉnh sửa, delete đó chính là xóa ha. Thì trong này cái mục ô đầu tiên đó, section view, đó chính là cái view của bạn muốn chọn này. Cái này đó chính là pol một điểm giới hạn, ví dụ như bạn muốn cho nó là cắt xuyên qua đến cái bậc giới hạn, cái giới hạn của nó, đó chính là cái điểm giới hạn của nó. Cái ba đây chính là cái hướng cắt, là hướng nào, hướng cắt của nó. Còn cái chế độ thứ tư này đó chính là chọn biên dạng. Thì ở đây mình sẽ tạo cho nó một cái biên dạng trước. Ví dụ như bây giờ bạn muốn cắt hình này đúng không, bạn vào cái hình này, bạn kích phải, bạn chọn là Active Sketch View này. Đấy, chú ý nha, rào vào này, ví dụ như hình nào bạn muốn cắt thì bạn rào vào, kích phải chọn là Active Sketch View này. Rồi sau khi mà hộp thoại này, sau khi bạn vào được môi trường Active nhá, rồi sau khi bạn vào một môi trường đúng không, lại cho bạn xem nhá, bạn vào kích phải này, chọn là Active này. Rồi Active như vậy là nó đã vào môi trường rồi. Rồi sau khi mà bạn vào môi trường thì bạn vào home, bạn vẽ một cái sketch thôi, vẽ một cái sketch. Đấy, sau khi nó cái đường màu xanh này đó chính là cái vùng giới hạn của nó, vùng tới hạn của nhá, không được vượt quá cái vùng này nhá. Ok, cái đồ họa yếu này, theo máy đồ họa yếu quá thì cái phần này là nó cũng đòi hỏi là đồ họa của bạn cao xíu nhá, đồ họa yếu là nó hay bị lag đó, chạy theo. Đấy, rồi ok,
Bây giờ bạn sẽ vẽ cho nó cái sketch. Ví dụ như bây giờ bạn muốn nhìn cái lỗ này thì bạn vẽ cho nó cái sketch này này. Đấy, thấy không? Bây giờ cái sketch này như vậy. Rồi, sau đó nhấn Escape nhé. Rồi, sau đó nhấn là Finish này, hoặc là bạn vào luôn trực tiếp luôn. Bạn để cho nó sáng luôn. Bạn vào mục là Read Out Selection View này. Bạn chọn này, hình chiếu này. Cái đầu tiên là hình chiếu. Cái thứ hai là điểm tới hạn, ví dụ như điểm này thôi chẳng hạn. Đây ha, điểm này chẳng hạn. Đây, bạn vào View này. Bạn lưu ý là cái này mình block mình phải đưa về cái chế độ đó chính là trạng thái mở cho nó nha. Thì bạn mới chọn được cái điểm pole. Ok. Rồi ok. Ok rồi, chọn là cái hướng này bạn không cần nhá. Cái đầu tiên này, Different to cut view vector thì nó luôn luôn là hướng vuông góc, rồi không cần. Rồi bạn chọn đến cuối, bạn chọn biến dạng này. Rồi sau đó bạn nhấn Apply này. Đấy, thấy không? Bây giờ nó cắt ra cho bạn. Rồi ok, nhấn key. Bạn muốn cắt xuyên qua thì bạn chọn nhá. Ở đây mình không cần. Đấy, vậy là người ta có thể nhìn được chỗ đây, đó chính là cái lỗ bật. Đấy, rồi bây giờ bạn có ghi kích thước vào đây là người ta hiểu được này. Thấy không? Đơn giản đúng không? Ví dụ như bây giờ bạn muốn edit thì bạn chọn như thế nào? Thì bạn chọn lại cho mình. Thì bạn chọn lại cho mình. Bạn chọn là edit. Bây giờ bạn chọn lại hình chiếu. Bạn chọn lại hình chiếu. Ok, bạn chọn lại hình chiếu này. Finish cho mình. Rồi bây giờ bạn chọn hình chiếu này. Không chọn. Ok. Không chọn. Thì ở đây ví dụ như bạn muốn tạo mới thì bạn cứ vào ha. Bạn muốn delete thì bạn vào lại. Vào lại này. Đấy, bạn vào lại, bạn chọn edit này. Bạn chọn cái hình chiếu này. Đấy, thì bạn chọn, bạn ra nhấn vào cái hình này nhá, này, edit. Chọn vào này, chọn vào cái hình này. Hình này. Hình chiếu này. Chọn vào cái hình này này. Thì bạn có thể edit ha. Đây bạn chọn lại là điểm tới hạn này. Bạn chọn là điểm này, vậy bây giờ bạn muốn edit lại cái hình này thì bạn vẽ cho nó cái hình mới. Đấy. Đấy. Đây, ví dụ như thế này. Rồi. Add. Rồi bạn chọn lại. Edit. Rồi. Đấy, giờ bạn sẽ chọn lại cho nó là cái này. Rồi, tương tự ha. Ví dụ như bây giờ là điểm tới hạn của nó là điểm này, cùng điểm đó. Nhưng bây giờ cái này là hình vuông đi. Rồi, hình vuông. Thì bạn sẽ nhấn là Apply. Đấy, thì bây giờ nó cắt là cái hình vuông này. Thấy không? Scan này, Finish này. Đấy, thấy không? Cái này thì bây giờ là nó không còn ý nghĩa nữa. Cái hình này bây giờ nó không còn ý nghĩa nữa thì bạn có thể xóa. Đấy, thấy không? Cái hình hồi nãy là bây giờ cắt theo cái hình vuông, nó bây giờ không còn ý nghĩa nữa thì bạn có thể xóa. Đơn giản không ạ? Khá là đơn giản ha. Bạn cứ tạo sketch này, kích phải này, chọn là đây, ví dụ như hình dưới đi cho nó kích phải, chọn là Active Sketch này, View này, vẽ một cái sketch này. Đấy, vẽ một cái sketch này. Đấy, thường thì nó làm cho hướng đứng này, hướng này thì cắt thì không nhìn được. Ok chưa? Rồi bạn làm tương tự, ví dụ như hình này. Đấy, Active này, sketch này, vẽ một cái sketch này, vẽ một sketch. Ok chưa? Rồi bạn chọn vào mục là Bridge Operation này, chọn hình chiếu này, rồi chọn điểm này, điểm tới hạn này, ví dụ như điểm dưới chẳng hạn. Rồi chọn hướng, khỏi cần, chọn vector này. Đấy, Apply. Bạn cắt thâu ôn chẳng hạn. Apply. Đấy, thì cắt thâu ôn là người ta không hiểu được. Ví dụ như bạn Ctrl Z, bạn chọn là tắt cái tính năng cắt này đi. Đây, bạn chọn cho mình, chọn lại ha. Đấy, rồi hình chiếu là cái này. Apply. Đấy, thì người ta có thể hiểu được ha. Đơn giản như vậy thôi. Ok. Rồi, đó chính là các tính năng trong phần này. Còn cái phần đó chính là View Bridge này thì thường là cắt cho cái lỗ trục. Thì vậy mình sẽ tạo cho nó cái trục đi. File New đi. New. Vào môi trường model mình vẽ một cái model này. Vẽ một cái đây. Vẽ cho nó một cái sketch đi. Vậy, chọn là background, chọn nó màu trắng đi. Ok, sketch này. Vẽ cho nó cái sketch này. Ok này. Vẽ cho nó một cái trục đi. Ok. Rồi, ví dụ như vậy. Trục lên tầm 200. Ok. Rồi, sau đó bây giờ mình chuyển qua môi trường drawing luôn. Thì bạn chọn là application này.
routing này, chọn khối giấy này, ok này, sau đó bạn nhấn hướng nhìn này, ok này. Đó, ví dụ như vậy. Rồi bạn chọn hình chiếu sao, đây chọn inversion, chọn là một phần chẳng hạn, đây ví dụ như cái hình chiếu như vậy đấy. Rồi đây ví dụ như cái trục như vậy nhá. Rồi bây giờ bạn chọn là view bridge này, đây chính là cắt cho cái trục của bạn cho nó gọn lại thôi. Thì đây có hai kiểu, đó chính là regression, đấy chính là cắt ở giữa, còn cái kiểu dưới là cắt về một phía này. Đây ví dụ như bạn chọn là regression này, bạn chọn là cái view của bạn này, select view này, chọn vào view này. Thì ở đây có hai kiểu là bridge real line, đó chính là cái đường line thứ nhất, và bridge real line đường line thứ hai. Thì đây bạn chọn cho nó cái đường view thứ hai này, đây đường view thứ nhất ha. Ví dụ như bạn muốn offset nó khoảng từ cái điểm chọn nó là bao nhiêu, ví dụ như đây bạn không muốn offset thì bạn nhấn là 0 này. Tương tự view thứ hai này, đấy. Rồi đây là bạn không muốn cho nó offset này, đấy. Đây là graph, đây chính là cái khoảng cách giữa hai cái đường line này thôi, ok chưa. Style đây chính là các cái kiểu này, đấy, các cái kiểu đấy, theo các cái kiểu bạn có thể tùy chọn nhá. Rồi đây là chính cái khoảng cách thôi, đấy, độ dày này, đấy, theo cái khoảng cách mũi tên này, thấy không? Đấy, hai cái khoảng cách mũi tên từ đây ra đây này, đấy, khoảng cách graph này là 6 này, đấy. Đây là màu này, thay màu cho nó, ví dụ như màu đỏ này, đấy. Rồi nét này, nét đậm, nét dài gì, ví dụ như nét là 0.35 này, áp ly này, đấy, theo. Vậy là cắt xong ha. Cái này tương đối thôi. Ví dụ như bây giờ bạn muốn cho nó cắt là Ctrl Z đi, bây giờ bạn muốn nó cắt nó một khoảng dài lên thì bạn chọn là grid này, chọn là regule này, chọn view này, rồi chọn cạnh thứ nhất này, chọn cạnh thứ hai này. Bây giờ bạn cho nó là graph này khoảng cách là 20 chẳng hạn, hoặc là 50 đi, trục này 200 mà. Rồi sau đó bạn nhấn apply này, đây cắt cho bạn khoảng 50 ha, đấy. Còn bây giờ đây bạn cần set lại cho mình, ví dụ như bây giờ bạn muốn cắt về một phía thì bạn chọn là grid này, chọn là regule, chọn là single tile này, chọn vào view này, rồi chọn vào pole này, pole một điểm này, pole một điểm để nó biết là bắt đầu từ chỗ nào. Rồi ví dụ như bây giờ cái khoảng cách là bạn nhập cho nó là 50 đi, đấy. Rồi cắt về một phía nào đấy đi, đây cắt về một phía đấy, bạn nhấn apply để xem thử, đấy nó cắt về một phía ha. Đây ví dụ nó là 6 thôi, apply, đấy cơ bản là như vậy thôi.